biết bao ớt như cực bập drama chạy là sáu như đề cơ chạy là sáu dòng đề cơ hâm hâm ơi you à tôm bên làm kề oh hey oh hey ABC show cứng bập bao ớt như bầu bập drama chẳng là ông Peter cơ chẳng là ông Thunder cơ yêu lấy mãi à chú tôi mới làm cơ chốt lòng chốt mai yêu ghê Kaya chẳng sang muốn ngồi tốn trình nhắn mấy sâu xì ở cùng chế là lê gồng chỉ cùng chế là lea gồng chỉ ấy chế thơ tháng chấm mấy bữa qua gồng oh yeah oh yeah trả lâu sống đàn đi cô bù xì là mang ngon đố ăn nghe là từ cơ lạc bư hông bê shên sao nhiều sao yang từ cơ sẽ bư là bư oh hey oh hey đã cứ mơ đến ta sống về là quên về bờ tô bờ nghe về hát bờ